3 năm hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong, một chặng đường yêu, đau và trưởng thành trong làng giải trí Trung Quốc, nơi tình yêu thường bị phủ mờ bởi ánh đèn sân khấu, rất ít cặp đôi nào có thể cùng nhau đi đến cuối con đường. Và câu chuyện giữa Triệu Lệ Dĩnh ngôi sao nổi tiếng từ những vai diễn chân chất và Phùng Thiệu Phong nam diễn viên từng được xem là thiếu gia của màn ảnh Hoa ngữ, đã từng là một trong những chuyện tình khiến công chúng dõi theo nhiều nhất. Từ lúc công khai, kết hôn, đến khi chia tay, tất cả chỉ gói gọn trong 3 năm ngắn ngủi, nhưng 3 năm ấy lại chất chứa quá nhiều điều, cả hạnh phúc, cả tổn thương, và những bài học mà mỗi người phải học cách chấp nhận khi yêu một người không giống mình. Khởi đầu từ một ánh mắt. Năm 2018, bộ phim cổ trang Minh Lan Chuyện lên sóng, đánh dấu lần hợp tác thứ hai giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Trên màn ảnh, họ là cặp đôi oan gia yêu nhau sau nhiều hiểu lầm, gắn bó sau nhiều sóng gió. Nhưng ít ai biết, trong lúc hóa thân vào vai diễn, tình cảm thật cũng nhen nhóm giữa họ. Phùng Thiệu Phong từng thú nhận, tôi bị cô ấy cuốn hút từ ánh mắt đầu tiên. Không phải vì cô ấy xinh đẹp, mà vì trong cô ấy có sự mạnh mẽ và yếu đuối cùng tồn tại. Triệu Lệ Dĩnh thì kín tiếng hơn. Cô không thừa nhận tình yêu, cũng không phủ nhận. Cô chọn giữ riêng cho mình một góc yên tĩnh giữa cơn bão truyền thông. Nhưng rồi, vào tháng 10 năm 2018, đúng ngày sinh nhật, cô bất ngờ đăng ảnh giấy đăng ký kết hôn. Không lễ cưới rình rang, không váy cưới cổ tích, chỉ một tờ giấy chứng minh họ đã là vợ chồng. Và thế là bắt đầu một chương hoàn toàn mới. Những ngày đầu êm đềm, cuộc sống sau hôn nhân của hai người diễn ra khá kín đáo. Triệu Lệ Dĩnh gần như tạm rút khỏi showbiz để dưỡng thai và sinh con trong yên lặng. Năm 2019, cô hạ sinh bé trai đầu lòng tại Bắc Kinh. Không có hình ảnh chính thức, không một buổi họp báo. Phùng Thiệu Phong khi ấy từng xúc động chia sẻ, lúc lần đầu bế con trên tay, tôi mới thật sự hiểu thế nào là trách nhiệm và thế nào là tình yêu lớn. Anh cố gắng ở nhà nhiều hơn, tạm dừng nhận phim để ở cạnh vợ con. Những hình ảnh hiếm hoi được chụp lén trên phố cho thấy họ từng hạnh phúc dạo phố, ăn tối, cùng đưa con đi dạo. Đó là khoảng thời gian hiếm hoi mà hai người, vốn là người của công chúng, được sống như bao cặp vợ chồng bình thường. Hai con người hai thế giới, nhưng rồi, những vết nứt đầu tiên bắt đầu xuất hiện. Triệu Lệ Dĩnh xuất thân từ vùng quê Hà Bắc, không có gốc gác trong giới giải trí, tự thân nỗ lực vươn lên là mẫu người độc lập, kiên cường và đầy khát vọng. Sau sinh con không lâu, cô nhanh chóng quay trở lại với công việc, chọn lựa những dự án khó, thậm chí còn tham gia show truyền hình, đảm nhận vai trò nhà sản xuất. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong sinh ra trong một gia đình giàu có, từng có giai đoạn là nam thần của màn ảnh, lại thích cuộc sống nhẹ nhàng, truyền thống hơn. Anh từng kỳ vọng vợ mình sau khi sinh con sẽ ở nhà nhiều hơn, dành thời gian chăm sóc gia đình. Sự khác biệt này không phải lỗi của ai, nhưng lại là thứ âm thầm kéo hai người xa dần nhau. Một người muốn tiếp tục bứt phá, một người muốn giữ những gì đã có, và họ không còn nhìn về cùng một hướng. Những tin đồn và sự im lặng khi Triệu Lệ Dĩnh trở lại showbiz, truyền thông lập tức soi mói từng cử chỉ, từng lần không đeo nhẫn cưới, từng chuyến công tác không có chồng đi cùng. Tin đồn rạn nứt bắt đầu râm ran từ giữa năm 2020. Họ không lên tiếng, không xác nhận, cũng không phủ nhận. Với công chúng, đó là một sự im lặng đáng sợ. Nhưng với họ có thể là một nỗ lực níu giữ, hoặc một cách để lùi lại nhìn lại cuộc hôn nhân đang chao đảo. Có thời điểm, Phùng Thiệu Phong bị bắt gặp đi chơi một mình. Có lúc, Lệ Dĩnh lộ vẻ mệt mỏi trên phim trường. Nhưng rồi cả hai vẫn xuất hiện cùng nhau trong một vài dịp như để chứng minh rằng họ vẫn ổn. Cho đến khi, lời chia tay ngắn gọn nhưng nhiều day dứt. Tháng 4 năm 2021, văn phòng đại diện của hai nghệ sĩ chính thức ra thông báo Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã hoàn tất thủ tục ly hôn, chia tay trong hòa bình, cùng nhau nuôi dạy con cái. Không trách móc, không đấu tố, không phơi bày lỗi lầm của nhau. Họ chọn rời đi nhẹ nhàng, như cách họ từng âm thầm đến với nhau. Và rồi, người ta bắt đầu lục lại những hình ảnh cũ, tìm kiếm dấu hiệu dạn vỡ, đặt ra hàng loạt giả thuyết. Nhưng người trong cuộc vẫn giữ im lặng. Chỉ có một lần duy nhất, Lệ Dĩnh viết, có những chuyện, chỉ những người trong cuộc mới hiểu. Chúng tôi từng yêu, từng cố gắng, và đã đi cùng nhau đến chừng đó. Sau chia tay vẫn là cha mẹ của con. Điều khiến nhiều người cảm động là, dù không còn là vợ chồng,
nhưng cả hai vẫn giữ sự tôn trọng nhất định cho đối phương, đặc biệt là trong vai trò làm cha mẹ. Phùng Thiệu Phong nhiều lần bị bắt gặp đưa con đi chơi, đưa đón ở trường mẫu giáo. Còn Triệu Lệ Dĩnh dù lịch trình bận rộn vẫn luôn dành thời gian riêng cho con trai. Cô chưa từng công khai gương mặt con, nhưng từng nói, con là ánh sáng lớn nhất của cuộc đời tôi. Dù không còn chung một mái nhà, nhưng giữa họ vẫn có một sợi dây gắn bó là đứa trẻ ấy, là kỷ niệm từng có, là những điều không thể xóa nhòa dù năm tháng có trôi qua. 3 năm không dài, nhưng đủ để trưởng thành. Người ta thường tiếc nuối, giá mà họ hiểu nhau hơn, giá mà họ nhường nhịn hơn, nhưng tình yêu không có giá như. Triệu Lệ Dĩnh sau ly hôn mạnh mẽ hơn, chín chắn hơn, nhưng cũng trầm lặng hơn. Cô không còn là cô gái nhỏ từng khát khao khẳng định mình. Cô giờ đây là một người phụ nữ từng trải, biết thế nào là giữ, và thế nào là buông. Phùng Thiệu Phong thì kín tiếng hơn, nhưng ai cũng thấy anh thay đổi từ một thiếu gia đào hoa trở thành người đàn ông của gia đình, dù đã không còn mái ấm trọn vẹn. Triệu Lệ Dĩnh lại vươn lên đỉnh cao, đứng sau sự chứng thực toàn cầu của Givenchy. Cô ấy phá vỡ những định kiến và nghi ngờ bằng sức mạnh của mình. Từ một gái quê bị chế giễu trở thành người phát ngôn của thương hiệu xa xỉ quốc tế, Triệu Lệ Dĩnh đã dùng sức mạnh của mình để tạo nên một huyền thoại phản công. Sau khi ly hôn, sự nghiệp của cô đã cất cánh. Nhận thức sâu sắc của Longines về sự thanh lịch không phải bẩm sinh đã trở thành lời chú thích đẹp đẽ nhất, và sự chứng thực toàn cầu của Givenchy là một khoảnh khắc huyền thoại. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong đã mất đi nguồn lực. Hành trình của hai người đã chứng minh rằng sự tôn trọng thực sự không nằm ở bộ lọc của xuất thân gia đình, mà là quyết tâm xé toạc nhãn hiệu bằng những tác phẩm. Trong giới giải trí chưa bao giờ thiếu những câu chuyện, nhưng những huyền thoại như Triệu Lệ Dĩnh đã phản kháng đến cùng và liên tục tát vào thế giới bên ngoài thì thực sự hiếm có. Khi cô và Phùng Thiệu Phong ly hôn 4 năm trước, nhiều người đã chờ đợi để xem cô làm trò hề. Nhưng giờ đây đến lượt những người chứng kiến phải thốt lên, ai mới là người chiến thắng thực sự trong cuộc sống. Vào ngày 15 tháng 7, Givenchy Beauty chính thức công bố Triệu Lệ Dĩnh là người phát ngôn đầu tiên cho dòng sản phẩm trang điểm toàn cầu của thương hiệu này. Tin tức này ngay lập tức lan truyền trên Internet và làm mới hoàn toàn nhận thức của mọi người về từ đàng hoàng. Lúc đó, khi hai người mới đến với nhau, nhiều cư dân mạng đã chua chát nói, hai người này không hợp nhau, xem ra sẽ có chuyện rắc rối đây. Không lâu sau, lời nói của họ đã trở thành sự thật. Nhưng điều thú vị là sau khi họ chia tay, quỹ đạo cuộc đời của họ hoàn toàn đảo ngược. Phùng Thiệu Phong vốn xuất thân từ gia đình giàu có, mang khí chất của một quý tộc, nhưng dần dần bị thế hệ thanh niên đẹp trai mới làm lu mờ. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Anh ấy tràn đầy năng lượng và điều hành công việc kinh doanh của mình rất thành công. Bộ phim ly hôn này cuối cùng đã trở thành một bộ phim truyền cảm hứng về nữ anh hùng thăng cấp và chiến đấu với quái vật. Thành thật mà nói, công chúng luôn có cái nhìn khá khắt khe với Triệu Lệ Dĩnh. Sinh ra ở vùng nông thôn, mặt tròn, tư tưởng hẹp hòi, những cái mác này bám chặt lấy cô như bệnh vẩy nến, và mỗi lần cô bước trên thảm đỏ, cô lại gây ra làn sóng chế giễu. Khi Dior mời cô làm đại sứ, cô đã bị chỉ trích vì giọng Anh tự tin của mình. Thương hiệu đã xóa video chỉ sau một đêm, hành động này còn nhanh hơn cả sự sụt giảm của thị trường chứng khoán. Trong một thời gian, quan điểm cho rằng làm việc chăm chỉ là vô ích đã lan tràn, như thể những người có hoàn cảnh nghèo khó nên ở lại nơi họ đang sống. Nhưng số phận luôn ưu ái những người chiến đấu đến cùng. Điều thú vị là khi mọi người đều khinh thường bà, Longines đã có tầm nhìn xa khi nhận ra tài năng của bà và trao cho cô gái nhà quê này vị trí đại sứ thanh lịch. Trước sự nghi ngờ, họ chỉ trả lời một cách bình tĩnh, sự thanh lịch không phải là bẩm sinh, thời gian sẽ chứng minh tất cả. Câu này có tác dụng chữa lành nhiều hơn cả món súp gà cảm xúc. Từ đó trở đi, bất kể có bao nhiêu ồn ào trên Internet, cô bé vẫn là công chúa nhỏ được Longines yêu quý nhất. Loại điều trị này không đạt được thông qua các mối quan hệ, mà thông qua sự kiên trì trong xương tủy của một người. Điều thậm chí còn vô lý hơn là khi hợp đồng giữa hai bên hết hạn vào tháng 3 năm nay, một số người bắt đầu lên tiếng bi quan, nói rằng nguồn lực sẽ bị cắt đứt và sự hợp tác sẽ chấm dứt. Kết quả là, Longines đã đích thân lên tiếng làm rõ, chúng tôi sẽ tiếp tục hợp tác cùng nhau đến cùng, điều này đã trực tiếp làm dịu đi những người bi quan. Làn sóng hoạt động này có thể được mô tả như một cảnh chuyển giao lớn. Bạn nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc,
nhưng thực ra đó chỉ là một khởi đầu mới ở cấp độ cao hơn. Điều thực sự khiến mọi người ngạc nhiên là thông báo chính thức của Givenchy quét khuôn mặt trên màn hình khổng lồ ở quảng trường thời đại New York, và các máy POS tại các quầy trên khắp đất nước gần như bốc khói vì người hâm mộ quẹt thẻ. Những kẻ từng cười nhạo ta, giờ hãy nhìn ta trở thành thần. Câu nói này cùng với tấm poster đã khiến vô số cư dân mạng phải thốt lên vì phấn khích. Nếu trước đây mọi người chỉ nhớ đến cô bé bị chế giễu vì một câu nói tiếng Anh, thì giờ đây các thương hiệu hàng đầu thế giới đang nói với bạn bằng tiền thật, giá trị không được xác định bởi nguồn gốc, mà được hỗ trợ bởi các tác phẩm và sự công nhận trên thị trường. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong rõ ràng đã thoải mái hơn kể từ khi ly hôn. Những bộ phim truyền hình mới của anh không gây được nhiều tiếng vang, anh mất đi nguồn quảng cáo và thường xuyên dính vào các vụ bê bối. Cư dân mạng chế giễu ông là phiên bản Thượng Hải của người đàn ông trung niên theo đạo Phật. Có lẽ anh ấy đã sống êm ả quá lâu và đã mất đi tinh thần chiến đấu, chỉ muốn sống một cuộc sống ổn định. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh lại vô cùng quyến rũ. Vai diễn người mẹ trong Điều 20 khiến khán giả rơi nước mắt. Cô ấy đã cắt ngắn mái tóc dài của mình mà không hề do dự vì vai diễn, và sự tàn nhẫn của cô ấy còn nóng bỏng hơn cả đầu cá băm nhỏ. Sự thật đã chứng minh rằng một số phụ nữ thực sự có thể sống cuộc sống của riêng mình như một tia sáng và không cần bất kỳ ai thắp sáng sân khấu cuộc đời họ. Thực ra, nếu bạn suy nghĩ kỹ thì không có sự khác biệt giữa thắng và thua khi hai người chia tay, mà tất cả phụ thuộc vào thái độ sống mà mỗi người lựa chọn. Một số đàn ông nghĩ rằng hạnh phúc là có vợ, con và một chiếc giường ấm áp, trong khi một số phụ nữ lại khăng khăng muốn ra ngoài thế giới và không bao giờ bỏ cuộc. Lúc đầu, dư luận đều nhất trí cho rằng ly hôn sẽ gây ra tác hại lớn nhất cho phụ nữ. Bây giờ có vẻ như đó chỉ là lối suy nghĩ quán tính xét cho cùng. Dựa vào núi thì núi sẽ sụp, dựa vào người thì người sẽ bỏ chạy. Nguồn an toàn thực sự duy nhất chính là bản thân bạn phải mạnh mẽ. Vậy sự đứng đắn là gì? Sự tôn kính của Phùng Thiệu Phong đến từ xuất thân gia đình, là bộ lọc dưới sự phù hộ của danh lợi, không thể chống lại sự xói mòn của thời gian. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh đã trở nên nổi tiếng thông qua những bản hit liên tiếp và các thương hiệu xa xỉ quốc tế. Một chặng đường không phải thất bại, mà là dấu son. 3 năm hôn nhân có thể là ngắn ngủi với người ngoài cuộc, nhưng với họ, đó là cả một chặng đường yêu thương, thử thách, và cả học cách trưởng thành cùng nhau dù cuối cùng phải bước tiếp một mình. Tình yêu không phải lúc nào cũng đi đến hôn nhân, và hôn nhân cũng không phải lúc nào cũng mãi mãi. Nhưng điều quan trọng là, sau tất cả, họ không làm tổn thương nhau, không đánh mất sự tử tế. Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong có thể sẽ không còn quay lại, nhưng họ từng là một phần đẹp nhất trong cuộc đời nhau.